Tại sa mạc Kalahari, sự khắc nghiệt càng được đưa lên đến mức tối đa. Cái nóng rát, những cơn gió khô cằn và nguồn nước khan hiếm tạo ra mỗi ngày trôi qua là một thử thách sinh tồn tồn tại. Kẻ săn ẩn mình trong cát nóng, hiển thị chờ thời cơ, trong khi ném luôn trong trạng thái cảnh giác, chỉ một giây lơ là cũng có thể là giây cuối cùng của cuộc đời. Sinh tồn ở Kalahari là một cuộc chiến khốc liệt. Mỗi chiến thắng của kẻ này lại là nỗi đau của kẻ khác. Với một số loài, đó là sức mạnh để săn đuổi, còn các loại khác thì chạy nhanh hơn. Đây là sa mạc Kalahari, vùng đất tàn khốc, nơi chỉ có những sức mạnh nhất, bền bỉ nhất và quyết tâm mới có thể tồn tại. Vòng tuần hoàn sinh tử không bao giờ dừng lại, khi từng loài động vật phải chiến đấu để sinh tồn. Hãy theo chân chúng tôi, khám phá những cuộc đối đầu gay gắt, những màn săn vũ kịch tính và những khoảnh khắc chạm khắc. Chào mừng đến với sa mạc Kalahari, vùng đất tàn khốc. Trong trái tim không ngừng nghỉ của sa mạc Kalahari, nơi đường chân trời tan biến vào một biển cát vàng và bụi cây. Cuộc sống đầy gai góc, thách thức những điều không thể. Với 900.000 km mà vùng đất rộng lớn này lãnh thổ băng qua Nam Phi, Namibia và Botswana điêu khắc một cảnh quan. Cực độ dưới ánh nắng mặt trời thiêu đốt và bầu trời vô hạn, mọi sinh vật ở đây là một bằng chứng về sự kiên cường. Trong vương quốc khô cằn này, chỉ có những kẻ mạnh nhất và khéo léo chiến thắng những kẻ săn mồi lén lút. Con mồi nhanh nhẹn, mọi chuyển động đều được tính toán, mỗi bóng tối đều mang đến một nơi ẩn náu. Thoáng qua giữa cồn cát và thảo nguyên, sự sống còn khô cằn, được phác họa trong một sự cân bằng mong manh, nơi thích nghi là sự đảm bảo duy nhất. Cuộc sống dọc theo hành trình này, chúng ta tiết lộ bí mật của một hệ sinh thái hấp dẫn, nơi mà mọi chi tiết đều kể một câu chuyện sự kháng cự và sự xảo quyệt. Ở đây, dưới cái nhìn chú ý đến cuộc đấu tranh của thiên nhiên, sự tồn tại diễn ra như một chương trình không ngừng nghỉ. Hùng vĩ trong Kalahari, nơi ngự trị của sư tử chủ quyền tuyệt đối của một vùng đất không ngừng nghỉ. Được hình thành bởi sự đa dạng này, áp đảo những kẻ săn mồi bậc thầy. Nghệ thuật sự sống còn với sự kết hợp của sức mạnh và chiến lược không ngừng nghỉ. Tỉ mỉ hoặc nóng bỏng, họ tiến về phía trước, nơi ẩn náu trong bóng tối của cây keo, nơi nghỉ ngơi trong khi chờ đợi sự sụp đổ của đêm trở về săn bắn. Khi hoàng hôn buông xuống Kalahari là biến đổi, những con sư tử xuất hiện từ bóng tối, di chuyển với độ chính xác. Im lặng trong một vũ đạo chết người đàn bao quanh con mồi của chúng, tận dụng thảm thực vật thưa thớt và của bóng tối để tiếp cận mà không bị phát hiện. Sự hợp tác được chú ý xác định thành công của nó, một cuộc săn thành công, có nghĩa là không chỉ thỏa mãn cơn đói nhưng đảm bảo sự sống còn của bầy đàn. Mục tiêu của họ là một số linh dương, đầu bò ngựa vằn nhanh nhẹn ở Palas và kháng giết. Sự thích nghi với điều kiện khắc nghiệt sa mạc là vũ khí lớn nhất của bạn, và mỗi thành viên có vai trò quan trọng.
Những con sư tử cái dẫn đầu cuộc rượt đuổi khéo léo và nhanh chóng, trong khi con đực bảo vệ lãnh thổ sẵn sàng đối mặt bất kỳ. Noari thách thức sự sống còn không phải chỉ là vấn đề sức mạnh, nhưng là vấn đề đoàn kết. Trong khi sư tử thống trị với sức mạnh và làm việc nhóm ở đây là một động vật ăn thịt. Cô đơn ẩn núp giữa bóng tối và lá cây chờ đợi khoảnh khắc hoàn hảo tấn công. Giữa bóng tối và những cành cây xoắn hình bóng lén lút của con báo hòa nhập. Với môi trường nắng nóng của cuộc phục kích, con báo Di chuyển trong sự im lặng tuyệt đối, tận hưởng từng sự gợn sóng của thảm thực vật Kalahari, lén lút tiếp cận con mồi của mình. Với cơ bắp căng thẳng và mắt nhìn chằm chằm vào mục tiêu, con báo tiến tới mà không bị. Sau đó nhận thấy trong một khoảnh khắc chính xác vụ nổ sức mạnh tấn công nhanh, chết người và không thể chối cãi. Và khi bụi thấp con mồi đã bất động. Ở đó, báo sử dụng sức mạnh to lớn của mình để nâng cao sức nặng của chiến thắng của chính mình kéo đến. Chiều cao trong an toàn của báo chiến lợi phẩm được an toàn khỏi bọn trộm thảo nguyên, đảm bảo sự sống còn của nó trong một lãnh thổ mà chỉ có hầu hết sự xảo quyệt chiếm ưu thế. Bỏ lại đằng sau sự hùng vĩ của báo Hoa Mai, tầm nhìn được cố định trên sự thanh lịch nhanh như loài báo Gepa. Trong trái tim khô cằn của Kalahari, nơi thảm thực vật thưa thớt, cho thấy nhiều hơn ẩn những con mèo này đặt cược tất cả mọi thứ vào vũ khí tối thượng của nó. Tốc độ với cơ bắp được điêu khắc cho phong trào chạy lướt qua Savannah có thể đạt tới 100 km/h trong vài giây. Nhưng sự bùng nổ năng lượng này gây ra hậu quả quá nhiệt. Giá nhiệt lượng được tạo ra bởi nỗ lực cực đoan đòi hỏi phải có sự nghỉ ngơi bắt buộc, trong đó mỗi chạy là một sự cân bằng tinh tế giữa sức mạnh và bền bỉ. Kiệt sức lúc bình minh và hoàng hôn trở thành đồng minh thiết yếu trong những điều này. Nhiều giờ bóng đổ dài khi Linh Dương và Empalas di chuyển không vội vàng, con báo Vepa lén lút với sự chăm chú. Sự chính xác và thời điểm thích hợp đến cùng một lúc. Chớp mắt, cuộc rượt đuổi bắt đầu cảnh tượng của sức mạnh và chiến lược, nơi mỗi giây có thể xác định số phận của thợ săn và con mồi mà anh ta tiếp tục sống hay ai sẽ sống. Chết để lại đằng sau tốc độ và sự xảo quyệt của loài báo Zepa, mà chúng nó lặn vào năng lượng rung động của những chú chó hoang. Chó hoang ở châu Phi không ngừng nghỉ này. Những thợ săn nhanh nhẹn nổi bật vì sức đề kháng ấn tượng và bởi độ chính xác không ngừng của chiến lược của nó săn bắn theo nhóm. Chỉ có mặt trời thiêu đốt
mà bầy đàn lao vào một sự theo đuổi không ngừng nghỉ. Được thống nhất bởi kế hoạch hoàn hảo, mỗi chuyển động được phối hợp bởi từng thành viên đóng góp. Một cuộc bao vây khép lại và con mồi đầu hàng kiệt sức. Nhưng việc giết chóc không chỉ về sự sống, còn của cá nhân là một giao ước. Cả bầy đã chinh phục được chia sẻ nuôi sống mọi người, từ thợ săn đến những chú chó con đói, đang tăng cường mối liên kết và đảm bảo sức mạnh của bầy. Trong thế giới khô cằn và khắc nghiệt này, vũ khí thực sự của chó hoang không là móng vuốt hoặc nanh sắc nhọn, nhưng sự đoàn kết và hợp tác là sức mạnh tập thể, biến đổi sự bao la của sa mạc trong miền cát nóng. Trong lòng sa mạc, người không ngừng nghỉ sức mạnh cổ xưa di chuyển những con voi của Kalahari là kiến trúc sư của trái đất. Khô cằn trong đại dương mênh mông của cát, và những chiếc gai xoắn này thật hùng vĩ, sinh vật thống trị cảnh quan mang lại môi trường với sự hiện diện của nó. Ấn tượng với thân hình to lớn và một ký ức vượt qua nhiều thế hệ. Họ đi những khoảng cách không thể tưởng tượng được hướng dẫn bởi bản năng và kinh nghiệm của chúng. Con voi mẹ thực sự mở rộng sức mạnh và sự khéo léo đất khô cằn, đào sâu lòng sông khô cạn cho đến khi tiết lộ những điều quý giá dự trữ. Mỗi cử chỉ là một bài học cho những con trẻ tuổi học từ khi còn nhỏ, giải mã bí mật của sự sống còn. Nhưng cách làm của nó còn đi xa hơn nhiều. Bằng cách chặt cây và mở các khoảng trống, họ tạo ra những nơi trú ẩn mới cho những con khác các loài, đảm bảo rằng cuộc sống vẫn tiếp tục theo đúng tiến trình của nó. Tự nhiên trong trái tim của mối quan hệ bầy đàn sâu, giữ nhóm lại với nhau, nơi chế độ mẫu hệ ra lệnh các quy tắc và bảo vệ hơn nữa, duy trì lịch sử của những điều này. Những người khổng lồ ở sa mạc Kalahari theo sau những người khổng lồ của thảo nguyên bụi bốc lên để lộ ra một sự hiện diện thậm chí còn ấn tượng hơn tê giác đen. Làn da dày, nhăn nheo của nó được đánh dấu bởi thời gian và qua bụi kể câu chuyện về nó. Chúng sống sót duy nhất, và tính khí không thể đoán trước nó đi khắp lãnh thổ với những bước chân vững chắc, chú ý đến từng cái bóng di chuyển xung quanh nó. Giữa những gai nhọn và cành cây cong queo, chế độ ăn của chúng bao gồm lá cứng và cây bụi. Kháng bệnh được xử lý bởi một hệ tiêu hóa thích nghi cao với điều kiện đầy thách thức của Kalahari. Cái nóng thiêu đốt tạo nên nhịp điệu và bảo tồn năng lượng trở thành thiết yếu trong ngày. Anh ấy chỉ nghỉ ngơi. Bóng cây keo khô hiếm hoi xuất hiện vào lúc chạng vạng, khi sự mát mẻ cho phép những chuyến đi dài hơn. Trong sự im lặng của Kalahari, sự hiện diện của nó tôn trọng ý dám vượt qua con đường. Và khi chúng làm như vậy, chúng được chào đón bằng một tư thế cân nhắc. Đe dọa bằng vũ lực thô bạo và sự quyết tâm khắc họa sự sống còn của nó
làm cho Tezzagden trở thành một trong những người bảo vệ vĩ đại và đáng gờm nhất của Kalahari. Trong sự bao la vàng son của Kalahari, dưới hình bóng mặt trời thiêu đốt, chuyển động mảnh khảnh, cắt ngang qua cảnh quan khô cằn với sự thanh lịch là bậc thầy của sự sống còn trong sa mạc. Đôi chân dài của chúng mang không mệt mỏi qua sự bao la trong một hành trình liên tục qua. Thức ăn mỗi bước chân vang vọng trong cát ấm áp khi lỗ mũi của nó lọc bụi sa mạc, bảo vệ chúng khỏi những cơn gió giật của những cơn gió tàn nhẫn. Những con linh dương này cực kỳ thích nghi trích xuất độ ẩm cần thiết từ cây kiên cường. Người tìm thấy cho phép họ chống cự lâu dài những khoảng thời gian không có một giọt nào nước. Ở trên cùng sừng dài, sắc nhọn, dựng đứng như những ngọn giáo tự nhiên, sẵn sàng bảo vệ bầy đàn chống lại những kẻ săn mồi. Đối thủ giữa bóng tối thoáng qua và ánh sáng cường độ của mặt trời. Nó di chuyển với kỹ năng sống, biểu tượng của sự kháng cự sa mạc. Từ nó cuộc hành trình đưa chúng nó đến chi sức bền của họ bị thách thức hàng năm trong một cuộc di cư. Lịch sử theo dấu vết của mưa đàn gia súc lớn theo mùa, băng qua cảnh quan khô cằn, tiến triển không mệt mỏi trong tìm kiếm đầu tươi mới. Số biểu cảm bảo vệ chống lại những kẻ săn mồi. Nhưng việc vượt biên áp đặt rủi ro những cuộc phục kích không ngừng của sư tử và báo đốm tấn công lén lút là một phần của tuyến đường. Sự sống còn phụ thuộc vào sự phối hợp nhu cầu và bản năng để đi theo người lãnh đạo một vở kịch đồng bộ, biến đổi điều này di cư ở một trong những sự hùng vĩ của Kalahari. Kalahari mà thiêu đốt của sa mạc. Sự khéo léo của loài meerkat là động vật có vú nhỏ, nhanh nhẹn và cảnh giác hơn, sống trong các nhóm gắn kết, nơi mỗi cá nhân có vai trò quan trọng trong cấu trúc của nhóm, trong khi một số đào không mệt mỏi tìm kiếm côn trùng nhện và các loài bò sát nhỏ khác đảm nhận vai trò của những người lính canh, chú ý đến bất kỳ dấu hiệu nào. Nguy hiểm cho mạng lưới hang ngầm, cung cấp nơi trú ẩn khỏi những kẻ săn mồi và giải nhiệt thiêu đốt trong xã hội phức tạp này. Giao tiếp là truyền tải liên tục cảnh báo và phối hợp. Chuyển động cấu trúc, phân cấp, duy trì trật tự bằng cách đảm bảo rằng mỗi cử chỉ, mỗi ánh nhìn và mỗi âm thanh đều làm tăng thêm mối liên kết, duy trì sự sống còn của những thứ này. Cư dân sa mạc đáng chú ý. Trong trái tim của Relentless Kalahari, mỗi sinh vật của những kẻ săn mồi xảo quyệt để săn mồi nhanh chóng cho thấy khả năng phục hồi. Phi thường, giữa một kịch bản của những nơi cực đoan đòi hỏi sự sống còn, sự khôn ngoan và thích nghi cuộc sống tái tạo. Chính nó tại mọi thời điểm. Dưới ánh mặt trời gay gắt và những đêm giá lạnh, mọi động thái đều được tính toán. Mọi lựa chọn có thể là sự khác biệt giữa cuộc sống.
chiến lược chết và sự hợp tác định hình số phận của cư dân của vùng đất rộng lớn này. Sa mạc nơi mỗi ngày là một chương mới trong sử thi. Thiên nhiên ở Kahar Indomitable, The Battle để sống sót sinh tồn diễn ra như một cảnh tượng vĩ đại của sự tàn khốc sa mạc hoang dã.